Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái món bánh cuốn chảo nha. Bánh cuốn hành ruốc dai dai mềm mềm nè, làm chảo cấp tốc. Và mình ăn kèm với nem nướng thịt. Vừa ngon vừa lạ miệng mà hấp dẫn nữa, ăn no bụng luôn á. Bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện ha. Đầu tiên thì mình sẽ chuẩn bị là 500g thịt. Mình dùng ở đây là thịt nạc dăm hay là nạc vai heo á, băm ra hoặc là xay. Bên đây là mình có 3 muỗng canh bột năng. Hành tím và tỏi thì mình dùng khoảng 2 muỗng canh dung. Rồi bây giờ các bạn sẽ cho hết cái phần thịt vô ha. Phần thịt này nó vừa có nạc và vừa có mỡ á, chiếc nem của mình nó mới ngon. Cũng cho tiếp hành tím tỏi vô. Rồi mình sẽ thêm vào đây 2 muỗng canh đường, 1 muỗng canh hạt nêm, 1 muỗng canh nước mắm ngon, tiêu xay. Và đây là màu dầu điều nè, các bạn thêm muỗng canh cho nó có màu đẹp chiếc nem. 3 muỗng canh dung bột năng là khoảng 50g á, để tạo cái độ dai giòn cho nem. Các bạn sẽ cho vào đây nửa muỗng canh rượu mai quế lộ ha, để giúp cho nem của mình nó thơm hơn. Còn không có thì các bạn thêm muỗng cà phê bột ngũ vị hương cũng được nữa, nem nó cũng sẽ thơm và nó ngon. Mình bóp thật là đều, trộn cho nó đều xong thì các bạn sẽ đập thịt vậy nè. Mình làm động tác này khoảng 10 đến 15 lần giúp cho nem của mình nó dai tự nhiên á. Làm vậy nó nhanh lắm. Mình đã ướp xong thì bây giờ các bạn sẽ cho vào trong hộp nha. Bắt đầu mình sẽ để trong tủ lạnh á, ngăn mát ít nhất cũng khoảng 8 tiếng cho đến qua 1 đêm thì nem của mình khi nướng lên nó mới dai giòn. Tiếp theo là mình dùng một chén bột gạo 150g, 150g bột năng luôn, tỷ lệ 1:1, thêm chút muối. Các bạn sẽ pha cái phần bột này ha, để mình làm bánh cuốn nè. Hai loại bột gạo và bột năng. Hôm nay là mình làm cái loại bánh cuốn hành. Thêm muối vô luôn. Cái lượng nước mình dùng trong công thức này là 700ml. Các bạn cứ cho thêm cho đủ 700ml nước, rồi mình hòa tan cái phần bột. Bột này các bạn cứ khuấy đều nha, một chút mình còn chắc lọc nữa, cho nên là không có cần phải rây bột đâu. Trộn cho nó thật đều rồi để nửa tiếng. Phần nem này là mình ướp từ hôm qua đến hôm nay là 1 đêm rồi nè. Hôm qua mình ướp buổi chiều các bạn. Bây giờ là 1 đêm nằm ở trong ngăn mát tủ lạnh thì các bạn thấy cái phần thịt rất là dai và nó có cái độ cứng tay. Đây cũng chính là bí quyết giúp cho chiếc nem của mình nó dai, nó không có bị bở. Nhồi đều trở lại xong rồi bắt đầu mình dắt nem luôn ha. Các bạn sẽ dùng tay mình bóp chặt vô, lăn nó để tạo cái hình dài và cái độ dẻ cho nem. Nhớ phủ chút xíu dầu ăn ở bên ngoài cho chiếc nem của mình nó bóng. Làm tương tự xong rồi mình ship qua bên. Nướng thì các bạn có thể nướng than hoặc là mình nướng bằng cái nồi chiên. Ở đây mình nướng nồi chiên cho nó nhanh ha, khỏi cần phải đốt than. Ship vô hết thì tổng cộng nửa ký thịt mình làm ra được bao nhiêu chiếc nem nè. Bây giờ mình sẽ cho vào trong cái nồi chiên không dầu để nướng. Nướng lần đầu tiên thì các bạn sẽ nướng cho mình 200 độ nha, trong vòng 10 phút. Sau khi mà cái lò nó tắt rồi thì các bạn lấy nó ra. Bây giờ mình sẽ trở cái mặt ở bên dưới nè. Nướng nồi chiên thì mình chịu khó nướng 2 lần để cho chiếc nem của mình nó khô. Bây giờ đi nướng tiếp lần 2. Lần 2 này thì các bạn cũng nướng 200 độ 10 phút luôn. Bây giờ mình đi pha cái nước quét ha. Mình có đường nè, dầu hào, thêm chút rượu mai quế lộ cho nó thơm, hoặc là không có thì các bạn thêm nước. Mình trộn cái hỗn hợp này chút quét lên trên chiếc nem nem của mình nó thơm mà nó bóng ngon lắm. Sau khi kết thúc 2 lần nướng, bây giờ nem của mình nó khô và nó chín rồi đó. Bây giờ mình sẽ trở cái mặt ở bên dưới lên, rồi mình quét cái hỗn hợp nước quét nha. Quét đều lên trên cái mặt chiếc nem hết luôn. Rồi mình sẽ đi nướng tiếp để cho chiếc nem của mình nó lên màu. Còn cái bước này các bạn không quét thì được rồi nha. Mình nướng tiếp 180 độ 7 phút. Quay trở lại cái phần bột mình để yên nửa tiếng ha. Bây giờ các bạn sẽ chắc cái phần nước ở bên trên này mình bỏ đi.
Đây là cái bước giúp cho bánh của mình nó không có bị hôi bột nè. Mình bỏ đi bao nhiêu thì các bạn sẽ bù lại bao nhiêu nước lọc. Và mình thêm vào đây muỗng canh dầu hành phi á. Đây là hành lá sắc nhỏ, các bạn cũng cho hết vô ha, rồi cái mình trộn đều lên. Phần bột á mà mình để yên vậy nó lắng ở dưới, phải trộn thật là đều. Cái phần guốc này á là đã sấy chín rồi, chút mình rưới lên trên mặt. Chảo cho nóng, mình thoa sơn lớp dầu thì các bạn hãy cho bánh vô. Mình tráng đều cái chảo xong, đậy nắp thì lần đầu tiên các bạn nhớ cho cái nắp nó ướt nước để cho bánh của mình nó có cái hơi á. Mình chờ chút xíu thôi, bánh nó trong là nó chín nè, mở nắp ra rồi cái cho một lớp ruốc ở trên mặt. Rồi bây giờ mình xếp bánh lại. Còn nếu các bạn không dùng ruốc, mình dùng tôm khô á thì mình dùng cái con nhỏ nhỏ thôi, rồi cái cho trực tiếp vào trong cái thau bột luôn. Khi múc bột á cho tôm của mình nó chín mềm. Xếp lại xong rồi lấy bánh ra. Cũng tương tự nha, nhớ để ở mức lửa thấp thôi, cho bánh nó có hơi, nó chín từ từ, nó không có bị khô cái mặt bột. Khi bánh chín thì cứ rưới con guốc một lớp lên. Rồi mình cũng xếp bánh lại. Bánh của mình nó trong và nó mỏng ngon. Xếp bánh ra thoa một chút dầu ha. Làm tương tự những cái phần bánh còn lại. Và các bạn nhớ mỗi một cái lớp bánh thì mình nhớ thoa dầu ăn hoặc là cái dầu hành phi cho nó thơm bánh. Quay trở lại phần nem, mình nướng xong rồi nè. Bây giờ các bạn thấy cái chiếc nem nó bóng mà nó có màu đẹp ha. Quét thêm cái hỗn hợp nước quét thì nem của mình nó bóng ngon lắm, mà nó không có bị khô nữa. Bây giờ sẽ xếp cái phần nem ra. Nem nướng này các bạn có thể ăn bún, rau cải, mình cuốn bánh tráng cũng ngon. Mà hôm nay mình làm lạ miệng hơn là mình ăn cùng với bánh ướt, bánh cuốn. Bánh của mình làm xong rồi nè, nhìn ngon ha. Nem thì màu đẹp, thơm phức luôn. Bánh dai dai mềm mềm, ăn rất là ngon. Kết hợp với giá trụng nè, một chút xíu rau thơm mình cắt nhỏ, rồi cái cho nem lên trên. Hoặc là các bạn mua dưa leo cắt nhỏ cũng được nữa. Đậu phộng rang. Cuối cùng là chan nước mắm chua ngọt lên. Phần nước mắm này thì mình có công thức làm rồi, mình để đường link ở phần mô tả nha. Các bạn xem, mình làm mình ăn 1 tháng luôn mà nước mắm nó không có bị hư. Nhìn ngon ha. Bánh cuốn kết hợp nem nướng, một món ăn vừa lạ mà vừa ngon nữa. Nem thì dai giòn và thơm phức Bánh cuốn dai dai trong veo. Mình pha tỷ lệ bột vậy là bánh cuốn của mình nó dai ngon Nếu mà các bạn thích cái bánh cuốn nó ít dai hơn thì tăng thêm 100ml nước nữa cũng được. Mình thấy nem nó nướng bằng cái nồi chiên cũng ngon, không có thua gì nướng than, mà khỏi cần phải đốt than nữa, mà nó nhanh gọn lẹ. Đến đây thì mình chúc các bạn ngon miệng với món bánh cuốn kết hợp nem nướng này nha. Đừng quên đăng ký kênh ủng hộ Alo Trà Vinh. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.